Bạn là người hướng nội hay hướng ngoại? Người hướng nội giỏi gì? Người hướng ngoại giỏi gì bạn có biết không? Thế giới có 7,9 tỷ người, nhưng xét về tính cách có thể chia làm hai loại là người hướng nội và người hướng ngoại. Người hướng ngoại thì rất phóng khoáng, thích giao tiếp. Họ luôn muốn ra ngoài để kết bạn và trở thành trung tâm của sự chú ý. Với họ, địa vị xã hội được thể hiện trực tiếp qua những mối quan hệ. Vì vậy, phải kết bạn càng nhiều càng tốt, số người quan tâm trên mạng phải nhiều nhất có thể. Họ thường rất lạc quan, họ thu thập kiến thức từ những người xung quanh và luôn cố gắng đốt cháy giai đoạn để thành công. Ví dụ sau khi thua lỗ một khoản tiền trên sàn chứng khoán, họ chẳng ngại ngần đầu tư lại một khoản lớn hơn để bù lại. Trái lại, người hướng nội lại thường cố gắng bình tĩnh và suy xét cẩn thận mọi thứ. Ví dụ nếu bị thua lỗ trên sàn chứng khoán, họ sẽ ngồi phân tích kỹ tại sao lại vậy, rồi mới đầu tư tiếp. Sự cẩn trọng trong suy nghĩ và giác quan giúp người hướng nội có thể hoàn thành tốt những công việc quan trọng cần nhiều tính toán, như việc đảm bảo lợi nhuận trên sàn chứng khoán trong thời kỳ khủng hoảng. Và trong suốt tiến trình của lịch sử, có rất nhiều dấu mốc quan trọng được dựng nên nhờ kiểu người hướng nội. Sở dĩ có thể làm được điều đó vì họ luôn làm việc độc lập hoặc chỉ với một nhóm nhỏ nhưng rất cẩn thận. Trái lại với tính cách quảng giao thích kết thật nhiều bạn mới dù chỉ là bạn xã giao của người hướng ngoại. Người hướng nội lại chỉ tập trung vào một vài mối quan hệ nhưng lại rất thân thiết và cực kỳ sâu sắc. Người hướng nội thường rất nhạy cảm, họ thường tiếp nhận thông tin từ mọi người xung quanh một cách kỹ càng. Đây là biểu hiện đặc trưng của tính cách mỏng manh, hiền lành của những người hướng nội. Những sự việc hay lời nói tiêu cực có ảnh hưởng rất lớn đến họ vì họ rất nhạy cảm và dễ bị tác động bởi những lời phán xét hàng ngày từ mọi người xung quanh. Họ luôn có tòa án lương tâm của chính mình. Họ ý thức sâu sắc về hậu quả mà hành động của mình sẽ đem lại với người khác. Có thể kết luận rằng típ người này rất coi trọng cảm xúc, nhạy bén với những đổi thay và rất nhạy cảm. Sở thích của người hướng nội với hướng ngoại cũng rất khác nhau. Có những người cảm thấy thoải mái và tập trung nhất khi ngồi nghiên cứu một mình nơi yên tĩnh. Đây là người hướng nội. Ngược lại, có những người cảm thấy nơi đông đúc mới đem lại cảm giác thân thuộc như nhà mình. Vì thế nên họ sẽ phát điên nếu bị bắt ngồi trong thư viện một mình cả buổi chiều. Và đây là người hướng ngoại. Tại sao là như vậy? Để trả lời cho câu hỏi này, các nhà khoa học đã thực hiện một thí nghiệm trên các trẻ sơ sinh. Họ đặt một miếng vải tập cồn dưới mũi của những đứa trẻ. Cùng lúc đó bật bản ghi âm tiếng bóng bay nổ. Chúng đã phản ứng rất khác nhau. 20% số trẻ bắt đầu khóc lớn và cử động chân tay rất mạnh. Và có 40% các bé nằm im không có phản ứng gì. Vì sao thế? Vì não bộ sẽ quyết định xem xử lý dữ liệu này thế nào. Những người hướng nội luôn nhạy cảm với mọi thay đổi xung quanh. Vì vậy với họ những nơi có không gian yên tĩnh mới là lý tưởng. Đó chính là những đứa trẻ phản ứng mạnh ở thí nghiệm trên. Ngược lại, những người không quá nhạy cảm, ví dụ như những đứa trẻ dửng dưng và bình tĩnh ở thí nghiệm trên, sẽ thích đến những nơi ồn ào náo nhiệt. Ở đó chúng thấy bình thường và rất ổn. Đó là những người hướng ngoại. Không chỉ đặc điểm sinh học hay gen di truyền mới quyết định bản tính của con người, những trải nghiệm, đặc biệt là trải nghiệm thời thơ ấu, cũng có tác động rất mạnh tới bản tính. Nếu những đứa trẻ hướng ngoại giống cây bồ công anh có thể dễ dàng phát triển hoặc di chuyển tới bất kỳ nơi đâu, thì loài phong lan là phép so sánh phù hợp với những đứa bé hướng nội. Chúng chỉ có thể khoe sắc rất rực rỡ ở những điều kiện phù hợp, vì chúng tập trung nên có thể sẽ rất xuất sắc. Bằng không cả đời chúng sẽ chỉ là loài cỏ tầm thường và nhạt nhòa. Nếu được nuôi dưỡng trong một môi trường phù hợp, những đứa trẻ hướng nội sẽ tự tin về bản thân và thoải mái bộc lộ năng lực của mình. Ngược lại, nếu bị áp đặt dưới áp lực, chúng sẽ rất dễ chán nản, sợ hãi và không phát triển được. Thường thì hướng ngoại được đánh giá cao hơn là do người sôi nổi, thu hút được sự chú ý, tạo được bầu không khí vui, khả năng kết nối tốt. Còn người hướng nội thì chỉ ngồi im lặng trong góc và lắng nghe nên thường sẽ bị đánh giá thấp. Nhưng những kết quả siêu phàm thì lại thường do người hướng nội tạo nên. Những người hướng ngoại thường có vẻ ngoài thu hút vì nhiều sức sống hơn, trong khi đó những người hướng nội lại mang vẻ ảm đạm, nhàm chán, đôi chút kỳ quặc, thậm chí có người trông như đến từ hành tinh khác. Vì vậy, người phương Tây thường đánh giá cao những người hướng ngoại hơn.
Trái ngược với bối cảnh này thì hầu hết các sinh viên ở Hàn Quốc hay Nhật Bản thì đều thích vùi đầu vào sách vở hơn là đi bar với bạn bè. Tại những buổi hội thảo, họ chăm chú lắng nghe và tập trung ghi chép. Tự do phát ngôn bị coi là hành động vô lễ, thiếu lịch sự, kiêu ngạo và không biết điều. Thực ra thì người hướng nội đôi khi cũng có thể trở thành người hướng ngoại. Qua nhiều trải nghiệm, những người hướng nội có tham vọng cuối cùng sẽ bị dồn vào một vài tình huống bắt buộc phải hành động như người hướng ngoại. Ví dụ như với một giáo sư giảng dạy, làm sao để một người hướng nội và nhút nhát có thể truyền đạt được hết kiến thức và nhiệt huyết của mình cho học sinh. Đây chính là lúc buộc họ phải gạt bỏ bản tính hướng nội của mình sang một bên. Vị giáo sư sẽ hành động như một người hướng ngoại đích thực, xả những bước dài và tự tin vào giảng đường. Tiếng nói dõng dạc và chính xác, dáng vẻ hoàn toàn tự nhiên và thoải mái. Kết quả là sinh viên hoàn toàn bị lôi cuốn vào bài giảng, liên tục xin lời khuyên, và buổi học hôm đó đã thành công ngoài sức tưởng tượng. Thực tế, những ý tưởng tuyệt vời đến khi con người làm việc độc lập, một mình. Không gian làm việc thiết kế dành cho người hướng ngoại rất có thể sẽ khiến công ty tự lãng phí những tiềm năng đáng mong đợi từ các nhân viên hướng nội. Có rất nhiều những nhà phát minh tuyệt vời chỉ bộc lộ tài năng nhiều nhất khi họ làm việc độc lập. Làm người đứng đầu, nếu bạn may mắn sở hữu những người độc lập, đừng cố gắng ép họ vào những cuộc thảo luận ồn ào. Hãy tạo một không gian riêng cho họ tự triển khai ý tưởng to lớn của bản thân. Vì vậy, hãy tốt nhất là tạo ra một môi trường làm việc linh hoạt cho cả hai tuýp người hướng nội và hướng ngoại, cho họ cơ hội để trao đổi ý kiến, đồng thời là những không gian làm việc riêng phù hợp. Có thể kết luận rằng, tại nơi làm việc, phong cách lãnh đạo hướng ngoại sẽ phù hợp với các công việc đơn giản, cần giải quyết nhanh chóng và chính xác. Còn với những công việc phức tạp, cần đóng góp ý tưởng cá nhân, sự tỉ mỉ, kiên nhẫn, đảm bảo ít rủi ro thì kiểu lãnh đạo hướng nội mới là phong cách phù hợp. Khi xảy ra một cuộc khủng hoảng, những vị lãnh đạo hướng ngoại đưa ra quyết định nhanh chóng dựa trên nguồn thông tin ít ỏi. Rất nhiều người trong số họ mạo hiểm. Khi mọi chuyện đổ bể, họ đã phải trả cái giá rất đắt cho sự liều lĩnh. Ngược lại, những nhà lãnh đạo hướng nội thường thu thập và nghiên cứu rất nhiều thông tin trước khi đưa ra một quyết định. Họ đặc biệt cẩn trọng. Vì vậy, công ty của họ ít bị ảnh hưởng bởi suy thoái kinh tế hơn. Có thể nói, nếu cần đưa ra quyết định nhanh chóng và dứt khoát, hãy tìm đến một người hướng ngoại. Còn với những trường hợp đòi hỏi sự cẩn thận, ít rủi ro, tốt nhất nên nghe theo một người hướng nội. Vậy làm sao để có kết quả tốt nhất? Thực tế thì cả hai kiểu người đều có thể tối ưu hóa thành quả của mình thông qua việc hợp tác. Sự tương tác giữa hai tuýp người đối lập khi có xung đột nổ ra, những người hướng ngoại sẽ có xu hướng cáu giận, to tiếng, lấn át nhiều hơn. Những người hướng nội thường sẽ nhận thua trong các cuộc tranh cãi, đơn giản bởi vì họ không hứng thú với nó. Chỉ khi hai bên chịu mở lòng và đứng trên lập trường của đối phương để suy nghĩ, thì vấn đề mới được giải quyết. Franklin Roosevelt là tổng thống Mỹ hướng ngoại điển hình. Ông sôi nổi và nhiều năng lượng, thích giao du với nhiều bạn bè và tiệc tùng suốt đêm. Phu nhân Eleanor của ông lại là người phụ nữ hướng nội, luôn rụt rè và hơi kỳ quặc. Bà luôn thích những cuộc nói chuyện về các vấn đề đại sự và cố gắng rời khỏi các buổi tiệc càng sớm càng tốt. Tuy nhiên, cặp vợ chồng quyền lực lại dùng chính sự khác biệt to lớn để bù đắp những thiếu sót của nhau và trở nên tuyệt vời. Có thể kết luận rằng cả hai nét tính cách đều có thể bổ sung cho nhau một cách hoàn hảo. Đôi khi những người hướng ngoại sẽ cần những cuộc nói chuyện sâu sắc, phân tích kỹ nhiều góc độ hơn là một vài câu chuyện đùa vui. Ngược lại, nguồn năng lượng dồi dào và tươi trẻ của người hướng ngoại là một nguồn khí mới làm thế giới im lặng, ảm đạm của người hướng nội có màu sắc. Đây cũng chính là điều mà các nhà lãnh đạo cần thực hiện. Những đặc điểm nổi trội của hai tính cách khi hợp với nhau sẽ mang lại những hiệu quả bất ngờ. Vậy tóm lại, người hướng nội và hướng ngoại khác nhau ở điểm gì? Người hướng ngoại thích làm việc gì đó có nhiều người cùng tham gia. Ví dụ đi nghe nhạc, đi ăn, đọc sách, làm việc gì đó vân vân. Phải có người đi cùng, làm cùng, họ mới vui. Còn nếu là một mình, họ sẽ nhanh chán và không trụ được lâu. Người hướng ngoại thì thích đi buôn chuyện, không thích làm một mình. Họ rất thân thiện, giỏi kỹ năng mềm, kiểu như khéo ứng xử. Và họ nói khá nhiều, họ có thể tâm sự với nhiều người. Họ bị hấp dẫn bởi thế giới bên ngoài.
Ví dụ đi du lịch thì bị hấp dẫn bởi cảnh đẹp, sự náo nhiệt. Họ sẽ chán khi phải ở một mình quá lâu. Họ thường nói nhanh, hành động cũng nhanh. Ghét cảm giác ăn không ngồi rồi. Họ xã giao nhiều hơn là thâm giao. Họ khó kiểm soát cảm xúc, khó tập trung và ít cảm thông hơn. Còn người hướng nội thì làm việc gì đó như đi nghe nhạc, đi ăn, đọc sách, làm việc gì đó vân vân thì họ vẫn có thể làm một mình, không chán. Một mình họ vẫn làm rất tốt trong thời gian rất dài. Với người lạ thì họ nói ít, chỉ với người thân thiết thì họ mới nói nhiều. Và cũng chỉ tâm sự với người thân thôi. Họ bị hấp dẫn bởi thế giới bên trong. Ví dụ đi du lịch thì bị hấp dẫn bởi cảm xúc vui buồn. Họ sẽ mệt khi ở chỗ đông người quá lâu. Họ thường nói và hành động chậm rãi, từ tốn. Họ rất biết lắng nghe và thấu hiểu, và khả năng nhẫn nhịn cũng rất tốt. Tại sao người hướng ngoại thì thường gặp nhiều thuận lợi hơn? Vì đa số đều thấy người hướng ngoại dễ gần, thân thiện, nên họ dễ thành công hơn. Người hướng nội thường ít được để ý. Họ ở nơi phù hợp mới tạo được thành công rực rỡ và độc đáo. Làm sao để cả hai kiểu người này đều có thể phát huy tối đa tài năng của mình? Thì một nhà lãnh đạo tài giỏi sẽ biết dung hòa hai kiểu người này. Cả hai kiểu người đều có thể phát triển tài năng của mình nếu có thể kết hợp với nhau. Họ sẽ bổ sung cho nhau và tạo ra những kết quả tuyệt vời. Vậy người thành công nhất là gì? Có lẽ là người vừa hướng nội vừa hướng ngoại các bạn. Khi cần tập trung họ sẽ rất tập trung. Khi cần giao tiếp tốt họ sẽ giao tiếp rất tốt. Nếu bạn là người hướng nội, hãy học thêm cách giao tiếp cởi mở. Nếu bạn là người hướng ngoại, hãy học thêm cách tập trung tỉ mỉ sâu sắc. Cẩn thận, vậy là sẽ hoàn hảo. Và xin chào tạm biệt các bạn.